Hello, chào mừng mọi người quay lại với kênh của mình là Nhị Quang. Video ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn mọi người cài đặt cơ bản Godot và chạy game lần đầu tiên. Đầu tiên mình sẽ chỉnh lại kích thước màn hình thì trong game. Các bạn vào Project Setting chỗ Display Window, chỉnh cho mình thành 1600x900. Kế tiếp mình sẽ tạo nút đầu tiên và nút này chỉ là nút cơ bản thôi. Nếu các bạn có nghiên cứu thì Godot nó sẽ hoạt động dựa trên các nút. Mình sẽ đổi tên nó thành root. Kế tiếp mình sẽ thêm một nút con, đặt tên là game. Thêm một nút con nữa, đặt tên là NPC. Và cuối cùng kéo cảnh lúc trước mình tạo vào. Các bạn nhớ lưu lại cảnh này và đặt tên là root. Sau đó mình bấm nút play game và các bạn có thể bấm phím tắt là F5. Vì lần đầu tiên mình chạy game nên nó sẽ hỏi mình loát cảnh nào để chạy. Mình sẽ lựa cái cảnh root mình vừa tạo. Ở đây nó không hiển thị gì hết bởi vì mình quên gắn nút camera. Mình sẽ tắt đi. Sau đó tạo mới một node đặt tên là camera. Sau đó từ nút camera này mình sẽ thêm một nút tên là camera 3D. Di chuyển nó đến vị trí phù hợp. Sau đó bấm vào đây để kiểm tra lại góc nhìn. Bấm play game lần nữa. Lần này thì mô hình đã hiển thị trong game nhưng nó chưa có ánh sáng. Mình sẽ thêm môi trường và ánh sáng vào. Mình sẽ điều chỉnh góc độ chiếu sáng sao cho phù hợp. Nhìn xem ổn hơn rồi này. Hiện tại thì nhìn mô hình nó vẫn đang bay trên không. Mình sẽ tạo một cái mặt đất đơn giản để cho mô hình đứng lên. Tăng kích thước lên cho nó bự ra. Có mặt đất rồi nhưng mà không hiện bóng nhân vật. Các bạn chuyển qua nút Light 3D bật độ bóng lên. Như vậy thì chúng ta đã hoàn thành thêm một bước nữa. Nhìn mặt đất vẫn còn đơn điệu quá. Mình sẽ tạo vật liệu cho nó. Các bạn chọn New Shader Material. Tiếp đó phần shader các bạn bấm chọn New Shader. Chỗ Type Shader các bạn chọn cho mình là Visual Shader. Xong rồi bấm vào đây nó sẽ hiện cho mình bảng Shader Editor. Nhìn thì khá giống với shading bên Blender. Các bạn cũng gõ ô tìm kiếm và chọn các node để nối lại với nhau.
Các bạn hãy luôn nhớ là lưu lại Master nha. Xong phần mặt đất rồi, bây giờ mình sẽ viết mã đầu tiên trong game. Mình sẽ gắn file mã vào nút Base Character. Bạn bấm vào phím này, chọn vị trí lưu. Mình sẽ tạo mới một tên là strip. Sau đó đặt tên file. Mình sẽ đặt tên là NPC. Và đây chính là giao diện viết mã. Thì cái file sau khi tạo mới sẽ mặc định có hai hàm ready và rotate. Thì ở đây sẽ có các ghi chú để cho mình biết hai hàm này nghĩa là gì. Ở đây mình cũng thử luôn. Mình sẽ viết một hàm print ở ready và một hàm print ở rotate. Và cửa sổ output chính là nơi để cho thằng print nó in ra. Thì các bạn thấy ready nó chỉ in một lần vào lúc mà cái file mã được loát, và thằng rotate nó sẽ in ra giá trị mỗi RAM, nên thằng rotate nó sẽ in liên tục, và thằng ready nó chỉ in một lần. Nhưng mà hiện tại mình chưa cần hai thằng này. Có một tính năng mà mình nghĩ các bạn nên bật, đó là tính năng định dạng kiểu hàm. Các bạn vào editor setting, gõ cho mình từ 2. Kích hoạt cho mình F-type 2. Và nó có tác dụng như thế nào? Thì bây giờ các bạn hãy gõ function, chính là khai báo hàm, sau đó gõ một cái hàm bất kỳ. Thì lúc này các bạn sẽ phát hiện đằng sau tên hàm nó sẽ có một dấu mũi tên chỉ ra, và đằng sau nó là cụm từ void. Thì void ở đây có nghĩa nó chỉ là một hàm cơ bản, nó không có trả về giá trị. Còn sau này các bạn nếu mà viết hàm nào đó mà trả về một giá trị cụ thể thì các bạn sẽ gõ type của cái giá trị đó vào, ví dụ như là vector hoặc là file in, type load gì đó. Bây giờ mình sẽ viết một đoạn mã đơn giản để chạy cái animation của mình. Các bạn hãy sử dụng hàm ready, sau đó kéo cái nút animation player vào, gõ tiếp cho mình là play, chọn cái tên animation muốn chạy, sau đó các bạn bấm F5 để chạy game. Như các bạn thấy thì nhân vật của mình đã chạy cái animation đứng yên rồi. Bây giờ mình sẽ thử đổi qua một cái animation khác. Như vậy thì đã xong nội dung của video ngày hôm nay rồi. Video lần sau mình sẽ hướng dẫn mọi người viết mã để điều khiển camera theo dạng rotate. Có nghĩa là các bạn có thể di chuyển camera bằng phím WASD, xoay camera quanh nhân vật và thu phóng camera. Hẹn gặp lại các bạn vào các video lần sau. Bye!